Trong khuôn viên có rất nhiều còi, ngày lễ có rất nhiều người đến hỗ trợ dọn dẹp. Sau đó, tôi phát hiện ra rằng những con cá này không ăn bánh mì mà ăn thịt người. Hiệu trưởng muốn tôi đưa người giám sát đã chết lấy ra và xử lý. Suy nghĩ hồi lâu, đưa cá đến phòng hầm ký túc xá. Sau khi tôi mở con cá ra mới phát hiện ra trong bụng mỗi con cá đều nhét đầy thịt chưa tiêu hóa hết. Tôi lập tức báo cáo việc này cho hiệu trưởng. Hiệu trưởng sợ quá, tính mạng con người. Hiệu trưởng cũng không dám làm sai, gọi cảnh sát đi. Sau khi cảnh sát đến hiện trường kiểm tra và đưa ra một kết luận, nạn nhân có lẽ là kẻ giết người bị sát hại. Để tiêu diệt xác chết, cắt xác cẩn thận và ném vào hồ. Nhưng bởi vì thi thể bị phá hủy quá nghiêm trọng, không thể phân biệt danh tính được. Trường không phát hiện có học sinh mất tích, cảnh sát muốn kiểm tra kỹ càng. Lúc này tôi chợt nghĩ, xác chết đều có trình tự mã gen. Nếu có gen đặc biệt, có thể thu hẹp đáng kể phạm 6 kiểm tra. Trường học có thiết bị liên quan. Cảnh sát nhìn bảo vệ trên người tôi, một mặt ngu ngốc. Sau khi hiệu trưởng hỏi tôi một lần, ông ấy nghĩ tôi rất khẩn cấp. Học sinh cũ của anh ấy học kỹ thuật. Trong mắt cảnh sát lập tức có thêm một chút khác biệt. Vài ngày sau, cảnh sát đến chỗ tôi để đăng ký. Nói là muốn đi kiểm tra, dù sao cũng là mò kim xác nhận danh tính nạn nhân càng nhanh thì càng tốt để giải quyết vụ án. Tôi đưa anh ta đến phòng thí nghiệm. Sau khi thử nghiệm, cuối cùng xác nhận nạn nhân khoảng 22 tuổi. Thí nghiệm còn phát hiện người chết có một mã gen rất đặc biệt, melanin khiếm khuyết. Đó là bệnh bạch tạng. Tôi chợt nhớ ra, bạn học của mình hình như có một cậu bé bị bạch tạng. Tên là Vương Chiết, tháng 7 vừa tốt nghiệp năm. Cảnh sát đã liên lạc với cha mẹ của Vương Chiết. Đối phương lại tuyên bố con trai tôi đã đi du học ở Úc rồi. Thái độ đặc biệt lạnh lùng. Sau đó cúp điện thoại. Nhưng tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Nhập học Úc thường là mùa xuân. Tại sao lại xuất ngoại sớm như vậy? Vì vậy, cảnh sát điều tra cẩn thận. Hóa ra Vương Chiết này liên quan đến một vụ án mạng. Vương Chiết là phú nhị đại siêu giàu. Tất cả các kỳ thi của trường không cần phải tham gia, chỉ là để lấy bằng tốt nghiệp. Hắn tự đặt cho mình một mục tiêu nhỏ trước khi tốt nghiệp đại học, ngủ đủ với 1000 bạn nữ. Mục tiêu này không phải là không thể đối với Vương Chiết. Có rất nhiều cô gái xếp hàng chờ hắn. Nhưng có một cô gái tên là Diêu Lý. Cô ấy đã 2 lần từ chối lời tỏ tình của Vương Chiết. Diêu Lý xuất thân từ một gia đình đơn thân, mẹ chỉ mở một nhà hàng nhỏ ở trường. Đối với Vương Chiết, câu chuyện của Diêu Lý ngược lại đã truyền cảm hứng cho anh ta. Vương Chiết luôn không thể thành công. Hôm nay bắt đầu cùng nhau chôn tâm tư. Vương Chiết cho một số cô gái bỏ rơi và cô lập Diêu Lý. Thậm chí còn cố tình chạy đến quán ăn của nhà Diêu Lý để gây cho dán vào những bữa ăn này. Sau đó gọi cho cơ quan chính phủ để báo cáo. Nhưng những thứ này đều không thể lay chuyển Diêu Lý. Nhưng mà hắn lại đột nhiên tự sát vào một đêm. Là một tòa nhà bỏ hoang. Còn chưa nói rõ ràng. Nhưng cảnh sát tìm trong cơ thể của Diêu Lý nhưng lại phát hiện ra dấu vết của Vương Chiết. Trên cổ có dấu tay của anh ta. Nhưng Vương Chiết kiên quyết không thừa nhận. Hắn tự xưng là bạn trai của Diêu Lý. Vết véo là 2 người cãi nhau. Vụ án này thiếu bằng chứng quan trọng. Thêm vào đó, xác nhận ra thế của Vương Chiết, cảnh sát vội vàng rút kiếm. Vương Chiết được tha bổng. Tôi mơ hồ nhớ, hắn còn cười kiêu ngạo. Mà mẹ Diêu Lý lại quỳ ở cổng trường, điên rồ khóc với mọi học sinh đi ngang qua, dập đầu với giáo viên. Con cái tôi sẽ không bao giờ yêu hắn. Làm ơn làm chứng đi. Nhà trường và học sinh cũng không phải không biết. Trường học đã lên dấu hiệu rồi, ai dám làm chứng trước tòa. Đừng nghĩ, dám đăng tin nhắn lên mạng. Sa thải ngay lập tức. Mấy ngày nữa trôi qua, cha mẹ của Vương Chiết vội vã đến trường. Họ nói con trai mất tích, nhân viên cũng không tìm thấy thông tin xuất nhập cảnh của Vương Chiết. Họ chỉ có thể tin con trai bị người ta làm thành thức ăn cho cá. Đối với nghi ngờ, cảnh sát lần đầu tiên xác định được mẹ của Diêu Lý. Cảnh sát không biết về vụ tấn công. Vì vậy, tôi tình nguyện đưa anh ta đến nhà hàng. Chúng tôi đi vào nhà hàng. Phía sau nhà hàng lớn sẽ có 2 nhà bếp. Một miếng xương sườn lớn 70 tệ. Tam phong hàng rộng. Tiến lên hỏi, xin hỏi cô gần đây gặp qua Vương Chiết sao? Chị phải reo như không nghe. Ha ha, đã thấy rồi à, con vật đó đang nằm trong tủ đông. Cảnh sát ngạc nhiên, nhanh chóng mở tủ đông, hóa ra bên trong ngoại trừ gà, bò dê, một ít lợn, nước, không có xác của Vương Chiết. Bận bán đắt, đẩy cảnh sát sang một bên, lấy ra một cái ruột lợn từ tủ. Nghiêm khắc chặt lên, con cái tôi trước khi mở mắt. Bạn không theo dõi đến cùng, quan tâm đến sự sống chết của một con súc sinh. Đó là cách các bạn phục vụ nhân dân. Cảnh sát đỏ mặt ngay lập tức, cuối cùng cảnh sát vẫn hủy bỏ vụ án đối với Diêu Kiệt. Dựa trên độ dài của trò đùa, kẻ giết người vứt xác chắc là trong ngày lễ. Nhưng Diêu Kiệt trong thời gian này vừa vặn không có ở đây. Hắn đưa thi thể con gái về quê để chôn cất. Tôi nhắc nhở cảnh sát đào xác và giết người không nhất thiết phải do cùng một người thực hiện. Hắn có thể có đồng phạm. Nhưng nhân chứng đang ở chỗ của Diêu Kiệt và trong phòng dã ngoại cũng không tìm thấy dấu vết hay lông của Vương Chiết. Cha mẹ Vương Chiết không chịu nói. Theo quan điểm của họ, Diêu Kiệt chắc chắn là thủ phạm thực sự giết chết Vương Chiết. Và động cơ của hắn là trả thù cho con gái. Họ thậm chí còn yêu cầu nhân viên kiểm kê bán ngay lập tức, hoặc ít nhất là bắt hắn ta để buộc hắn ta thú tội. Trả thù. Cảnh sát này lại là một người không sợ chuyện. Mỗi lần cha mẹ của Vương Chiết đến tìm, trực tiếp vô ích trở về vì Vương Chiết vô tội. Vậy tại sao Diêu Kiệt lại trả thù anh ta? Các người đang che giấu sự thật gì à?
Cha mẹ Vương Chiết nói dối bao nhiêu lần rồi, thay vào đó bắt đầu gây áp lực lên sự lãnh đạo của cảnh sát. Vì vậy, thời hạn giải quyết vụ án đã được thắt chặt và cảnh sát vẫn tin rằng cần vượt qua. Thế là hắn quyết định bắt đầu từ manh mối vứt xác. Phil chỉnh video giám sát cùng với cảnh sát tìm kiếm nghi phạm có thể vứt xác. Ngoài khách du lịch ban ngày, buổi tối và sáng sớm, hầu như không ai cho cá ăn. Kẻ sát nhân đã lợi dụng ban ngày để đi chơi cùng khách du lịch, nhân cơ hội vứt xác. Nhưng có một vấn đề khác, trọng lượng của Vương Chiết gần 60 kg, trên người khuân một gói lớn, rất dễ gây chú ý. Cho nên hung thủ hẳn là nhiều lần vào trường học thành phố và mỗi lần chỉ có thể lẫn lộn với khách du lịch cho cá ăn. Như vậy mới không dễ bị hỏng. Vì vậy tôi đã kiểm tra lịch sử Internet. Hệ thống kiểm soát truy cập trường học là hệ thống tên thật. Khách du lịch vào phải thông qua WeChat. Nhưng tôi đã kiểm tra gần đây vào trường, hồ sơ màu đỏ trực tuyến không được sao chép. Chẳng lẽ nói hung thủ là người trong trường học? Tôi đưa ra lý luận của mình với cảnh sát. Thật trùng hợp, anh ấy cũng có quan điểm tương tự. Kẻ giết người chắc là nhân viên bên trong trường. Và người ấy có lẽ có mối liên hệ sâu sắc với Diêu Lý. Có thể là bạn trai của cô ấy. Có thể là người theo đuổi hoặc ngưỡng mộ cô ta. Nói xong hắn toàn thân quét tôi một cái. Nói như vậy hình như bạn cũng là bạn học của Diêu Lý. Tôi không nhịn được cười. Tôi thực sự thích cô ấy. Cũng không thích đến mức có thể vì hắn giết người. Hắn không nói gì cả, nhưng đôi mắt đó vẫn đang đánh giá. Nó làm tôi rất khó chịu. Ngay lúc này, điện thoại của cảnh sát bỗng nhiên đổ chuông. Đó là pháp y. Họ nói tìm thấy manh mối mới từ xác của Vương Chiết. Đá khô bị đóng băng, thậm chí xuất hiện nhiều. Điều này chắc chắn không phải do tủ đông làm lạnh, có thể đã sử dụng chất làm lạnh, hoặc là đá khô hay gì đó. Người nói không dễ dàng đâu. Khoảnh khắc đầu tiên nói với cảnh sát, tôi nghĩ tôi biết kẻ giết người là ai. Cảnh sát ngạc nhiên, thật không? Bạn nhanh chóng nói cho tôi biết. Tôi mời bạn ăn cơm. Tôi muốn một bữa ăn. Bữa ăn nghĩa gì? Tôi muốn vinh hoa phú quý. Cảnh sát cười khổ, anh bạn. Tôi chỉ được trả 5.000 một tháng, không tốt hơn anh bao nhiêu. Tôi mỉm cười, không, nhưng cha mẹ của Vương Chiết thì có.